cha nha. Trời ơi, trứng quá trời bự. Cái tôm cô. Mình nấu canh chua hả cô? Cái đầu mình nấu canh chua. Đầu nấu canh chua, cái mình kho. Kho tương. Khúc đầu khúc đuôi nấu canh chua. Tương mà phải là tương nặng mới ngon. Thấy cái này tâm. Nguyên liệu nấu canh chua: giá, cà chua, khóm, rau muống đồng. Ngò ôm, ngò gai, hành. Mình nấu bằng tắt hả cô? Dạ.